Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Sau tango, hôm nay mình sẽ cùng đắm chìm tiếp trong một điệu nhảy khác trên màn ảnh, và đó là điệu Vals. Điệu Vals đã trải qua một hành trình dài từ Vienna cổ kính, nơi điệu nhảy ra đời, đến những góc nhỏ ấm cúng hơn tại các phòng khiêu vũ trong điện ảnh. Trong suốt hành trình đó, điệu nhảy này không có nhiều thay đổi, với một nguyên tắc khiêu vũ vô cùng đơn giản. Not a complicated dance really. The lady takes her place slightly to the left of the leading gentleman. 6 basic steps, and that's all. Đó chính xác là lời giải thích rõ ràng nhất về Vals trong bộ phim Crimson Peak của đạo diễn Guillermo del Toro. Các cặp đôi sẽ xoay quanh sàn nhảy theo nhịp 3/4, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Một nhịp điệu đều đặn sẽ tạo ra một dàn khung bao quanh nhân vật chính, mang đến sự tập trung tối đa. Hiệu ứng này tương tự như hiệu ứng của tiếng hô hành quân 1, 2, 1, 2, 1, 2. Dàn khung này sẽ thiết lập một kết nối thầm lặng giữa hai nhân vật của ánh nhìn nhau chăm chú, qua đó khiến họ trở nên gần gũi và tách biệt với mọi người khác trong phòng. Sự gần gũi mà điệu Vals tạo ra giữa hai người đã khiến nó trở thành phương tiện để thiết lập một mối quan hệ lãng mạn trong bộ phim. Được ra đời tại Vienna vào cuối thế kỷ thứ 18, bản nhạc The Blue Danube có thể nói là bản nhạc Vals tiêu biểu nhất được sáng tác bởi Johann Strauss đệ nhị. Bản nhạc này cũng thường xuyên được sử dụng trên màn ảnh qua những bộ phim tiểu sử của Strauss, và sau đó dần lan tỏa ra khắp toàn cầu trong bộ phim Man of a Movie Camera. Và dĩ nhiên, một trong những phiên bản điện ảnh nổi tiếng nhất là bản The Blue Danube được đưa lên quỹ đạo trái đất trong bộ phim 2001 A Space Odyssey của Stanley Kubrick. Chuyển động xoay tròn của điệu Vals lại vô cùng hợp với chuyển động của các hành tinh trong vũ trụ mênh mông. Kỷ nguyên Technicolor đã mở ra một cánh cửa mới nhiều màu sắc hơn cho Hollywood, nơi sự lộng lẫy của triều đại Habsburg trở thành bối cảnh thường thấy trong những bộ phim điện ảnh. Ví dụ như trong bộ phim âm nhạc The Emperor Vals năm 1948 của Billy Wilder. Hay trong loạt phim về nữ hoàng Sissi do Romy Schneider thủ vai, cùng với cuộc gặp gỡ của bà với hoàng đế Franz Joseph đệ nhất. Vals đã mở đầu cho chuyện tình nhiều chông gai của họ. Một phiên bản khác chân thực hơn về Sissi cũng được thể hiện trong bộ phim Corsage của đạo diễn Mary Kreisler. Bộ phim kể về những khó khăn mà nữ hoàng phải đối mặt trong cuộc sống và cách bà sử dụng điệu Vals để tìm kiếm tự do trong một vai trò đầy áp lực. Vượt ra khỏi biên giới nước Áo, ở đây chúng ta thấy triều đình của Phổ Nghi, vị hoàng đế cuối cùng của Trung Quốc, đang khiêu vũ theo điệu Vals của Strauss trong bộ phim Hoàng đế cuối cùng của Bernardo Bertolucci. Một giai điệu không phù hợp với bối cảnh Trung Hoa cũng là sự báo hiệu cho sự cáo chung của chế độ quân chủ trước sự thay đổi của thời cuộc. To His Majesty the Emperor. 10,000 years! Các điệu Vals đôi khi cũng là nỗi hoài niệm về thời Hoàng Kim trước những biến động xã hội và chính trị, từ Madame Bovary của Gustave Flaubert đến The Leopard
hay The Age of Innocence của Edith Wharton. Vals! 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 Sự phổ biến của điệu vals qua các nền văn hóa khắp thế giới đã khiến nó xuất hiện trong một loạt tác phẩm văn học đến từ nước Nga, bao gồm Chiến tranh và Hòa bình của Lev Tolstoy, và Anna Karenina. Trong Anna Karenina, điệu vals đã khai thác triệt để sự gần gũi của điệu nhảy và qua đó thể hiện sự ghen tuông của các nhân vật trên màn ảnh. Khác với những bản nhạc vals đến từ nước Áo, những bản vals của điện ảnh Nga luôn mang một nỗi buồn da diết. Ví dụ như trong bộ phim hoạt hình Anastasia vào năm 1997, điệu vals đã hồi sinh những bóng ma của triều đình Romanov trong màn trình diễn âm nhạc tại phòng khiêu vũ của cung điện mùa đông. Hay trong bộ phim My Tender and Affectionate Beast, điệu vals của Eugene Doga lại đại diện cho những mộng ước của cô gái trẻ trong một cuộc hôn nhân không tình yêu. Trong khi những bản vals đến từ nước Nga thường gắn với những cái kết thật buồn, thì trong các bộ phim công chúa của Disney, vals lại là đỉnh cao trong giấc mơ lãng mạn. Dù có bao nhiêu thay đổi xã hội và chính trị ẩn dưới các điệu vals trong văn học và phim ảnh, Disney vẫn giữ nguyên cách sử dụng trong sáng nhất của nó, như một khoảnh khắc bắt đầu cho một mối tình lãng mạn. Từ Cinderella, Beauty and the Beast, Histoire éternelle qu'on ne croit jamais de deux inconnus qu'un geste imprévu rapproche en secret. đến Sleeping Beauty, điệu vals vẫn luôn gắn liền với một cái kết có hậu cho nàng công chúa. Dưới ánh đèn vàng lung linh, những bước chân dập dìu, những ánh mắt trao nhau dịu dàng, như thể mọi lời muốn nói đều đã được truyền tải qua từng nhịp vals đó. Dù cho đó là những khoảnh khắc ban đầu khi tình yêu vừa chớm nở, hay những mộng tưởng xa xôi về một thời đã qua. Mỗi khi điệu vals vang lên, thế giới như bị bỏ lại phía sau, và những nhân vật của chúng ta lại đắm chìm trong giấc mơ của riêng họ, nơi thế giới dường như không còn bóng tối, không có những trăn trở thường nhật, chỉ có tình yêu được thắp sáng vĩnh cửu. Điệu vals cho phép người ta hồi tưởng về quá khứ, tưởng tượng về tương lai, vượt qua cả thời gian và không gian. Đôi khi không cần nhắm mắt, ta vẫn có thể mơ một giấc mơ hư ảo giữa hiện thực tầm thường.